mẹ nè hay trong ra mấy thứ món thứ rồi sai y nè mà san sư ú liêu chi nè ba dấu sứ hai em bc hết cho mấy mà đi món nữa sai a nè b nè b nè mà hai em bc cho mấy mà món thứ sai a nè mà hai a cho mấy mà món thứ sai mà tự tính cho a nèนี่น้องเมนตัวนี่เอ้ยขอน้องเมนนี่ตัวโยติเตี้ยวนี่ตัวมีตู้น่ะดื้อเอ้ยนะมาโอ้